Nhiều cơ quan cơ đốc mục vụ khắp nơi trên thế giới đã hợp tác với nhau để thực hiện tài liệu International Curriculum. Những bài học này đã được thực hiện để giúp đỡ các hội thánh tại nhiều quốc gia và trang bị cho các tín hữu hiểu rõ niềm tin của mình và trở thành người phục vụ đắc lực cho Chúa Giêsu yêu dấu của chúng ta. Đây là bài học 7 ngọn núi chiến lược, phần thứ nhất. Người dạy là ngon. Hi, I'm Lance Wallnow, and it's especially going to be interesting for me today to be working with you because of who you are. Tôi là Lance Wallnow. Tôi rất vui được học hỏi với bạn bởi vì bạn rất đặc biệt. You are leaders who are about to shape nations. Bạn là người lãnh đạo đang sắp sửa thay đổi những quốc gia. My work with the United Nations and with businesses and governments gives me a unique perspective on the Việc kingdom. làm của tôi trong Liên Hiệp Quốc và công việc với các thương gia cũng như với các chính phủ cho tôi một tầm nhìn đặc biệt về vương quốc của Chúa. And the kind of people that I work with are usually people that are just discovering who they really are. Những người tôi làm việc chung thường là những người vừa mới khám phá ra họ là ai. One of the unique things about leadership in these days is that God is taking people from being hidden to being public almost overnight. Một trong những điều đặc biệt trong sự lãnh đạo ngày nay là Chúa đem những người bị giấu kín trở thành những người được biết đến trong nơi công cộng gần như trong chốc lát. I believe that many of you have been going through processes to prepare you for a very great destiny. Tôi tin là nhiều bạn đã và đang trải qua những quá trình để được chuẩn bị cho một mục đích vĩ đại trong tương lai. Years ago, I remember visiting a friend's house, and he had a tropical fish. It was about maybe 2 or 3 inches long. Nhiều năm trước đây tôi có đi thăm một người bạn và anh ta có một con cá ở vùng nhiệt đới dài cỡ 2-3 phân. And that fish was so beautiful, I said, how large will that fish actually become? Con cá rất đẹp và tôi hỏi anh, con cá đó nó sẽ lớn cỡ nào? He said, well, that's 2.5, 3 inches, but that's because it's in a small fish tank. Và anh nói rằng vì cái hồ cá này nhỏ nên nó chỉ lớn chừng 2-3 phân thôi. If you put it in the river where it came from, it could be a foot long. Nếu anh thả nó ra ngoài sông thì nó sẽ dài gấp 10 lần hơn. I felt the Holy Spirit was showing me something then that you need to know. Tôi cảm nhận là Đức Thánh Linh đang muốn bày tỏ một vài điều mà bạn cần phải biết. That fish could only grow to the size tank it was swimming in. Con cá nó chỉ lớn trong cái khuôn khổ của cái hồ mà nó đang bơi. You're a very fortunate person Bạn là người rất may mắn. because you, through these teachings, are able to get the whole gospel. Bởi vì qua cái sự dạy dỗ này, bạn sẽ nhận được một tin lành trọn vẹn. And that means that you can grow without limits because God doesn't have limits. Điều đó có nghĩa rằng bạn sẽ phát triển không giới hạn bởi vì Chúa của chúng ta không có giới hạn. You will always grow to the size revelation you're swimming in. Bạn chỉ có thể lớn lên trong cái tầm cỡ của sự mặc khải mà bạn đang có. And my assignment is to proclaim to you the gospel of the Và cái kingdom. trách nhiệm của tôi là tuyên bố cho bạn về cái tin lành trọn vẹn của vương quốc For Chúa. many of you, this message is going to shatter the fish tank that you might have been stuck in. Đối với nhiều bạn, cái bài giảng này sẽ phá tan cái hồ cá mà bạn đang bị giam ở trong đó. Because the gospel of the kingdom impacts every area of life, not just life in the church. Bởi vì tin lành của vương quốc Đức Chúa Trời sẽ ảnh hưởng mọi mặt trong cuộc sống của bạn chứ không chỉ ở trong nhà Let's take thờ. a look at Luke, the Gospel of Luke, chapter 4. Chúng ta hãy xem tin lành Luca đoạn 4. The devil takes Jesus up to a high mountain in verse 5, and he shows him all the kingdoms of the world in a moment of Trong time. câu số 5, ma quỷ đưa Chúa Giêsu lên ngọn núi rất cao và chỉ cho Ngài các vương quốc trên thế gian trong một cái thời điểm. And the devil said to him, Và ma quỷ nói với Chúa, I will give you all of this power ta sẽ cho ngươi mọi quyền phép and the glory of these kingdoms và sự vinh hiển trong các nước đó. because it has been handed over to me, and I give it to whomsoever I wish. Vì nó đã được giao hết cho ta và ta muốn cho ai tùy ý ta. Now, this is an important concept. I want you to think about this. Đây là một ý tưởng rất quan trọng mà tôi muốn bạn suy nghĩ về điều này. The devil brings Jesus up to a high mountain, Ma quỷ nó đem Chúa lên núi cao and he shows him all the kingdoms of the world in a moment of time. và chỉ cho Ngài tất cả các vương quốc trong thế gian trong cái lúc đó. And he says to him, all of the power of this Và nó nói rằng mọi quyền phép and the glory và sự vinh hiển
has been given to me, ở trong các nước đó đã được giao cho ta, and I give it to whom I will. và ta muốn cho ai tùy ý ta. The first thing I want you to see is that this temptation has to do with kingdoms, not just one kingdom. Điều đầu tiên tôi muốn bạn chú ý đó là sự cám dỗ này liên quan tới nhiều vương quốc chứ không phải là một vương quốc. And that the kingdoms involve power and Và glory. các vương quốc này cũng có liên quan tới quyền phép và sự vinh Do hiển. you remember Jesus' prayer, the Lord's Prayer that ends with, "For thine is the kingdom, the power, and the glory"? Bạn có nhớ là trong cái bài cầu nguyện chung, bài cầu nguyện kết thúc bằng vì nước, quyền, vinh hiển đều thuộc về Cha. These three concepts all go together. Ba ý tưởng này liên quan với nhau. Satan boasted that he gave this power to whoever he wanted to. Satan khoe khoang rằng hắn có quyền lực và ban cho bất cứ ai hắn muốn. And he was negotiating actually with Jesus to say, "I'm willing to give you power over those kingdoms." Và hắn thực sự thương lượng với Chúa Giêsu, ta sẵn sàng ban cho ngươi quyền trên mọi nước. If you'll do one thing, Nếu ngươi chỉ làm một điều thôi, just bow down and worship me. chỉ cúi xuống và thờ lại ta. Jesus refused the offer Và Chúa Giêsu đã từ chối lời đề nghị này. because he was going to get the kingdoms and the power and the glory without Vì compromise. Ngài sẽ chiếm được các vương quốc, các quyền lực và sự vinh hiển mà không cần phải thương lượng. But let's unpack this powerful temptation and see what we can learn from Bây it. giờ hãy tìm xem sự cám dỗ mãnh liệt này và xem chúng ta được học điều gì. Satan gives power to those who will work with him. Ma quỷ ban quyền lực cho ai mà làm việc cho hắn. That power is given to a company called kings. Và quyền lực này được ban cho một cái đoàn thể gọi là các vua. You see, kings still exist today. Bạn biết không, ngày nay các vua vẫn còn tồn tại. A king isn't somebody who has a crown on their head. They are someone who has a sphere of influence or authority. Vua không phải là người chỉ có vương miện ở trên đầu. Họ là người có uy quyền và ảnh hưởng trên một cái lãnh thổ hay là một cái khu vực. And therefore, wherever you see somebody who has a significant measure of influence or ability to make decisions that affect others, you have a king. Cho nên khi nào bạn thấy có một ai đó có ảnh hưởng rộng lớn hoặc có khả năng làm những quyết định ảnh hưởng đến nhiều người khác, đó là một vị vua. And so our warfare is really not against flesh and blood, but against spiritual powers. Cho nên cái trận chiến của chúng ta không phải là với thịt và huyết, nhưng là với thế lực thuộc linh. But those powers are working to influence those kings. Và những thế lực này đang ảnh hưởng đến các vị vua đó. Now, the place where kings rule from is called high places. Và nơi mà các vị vua này cai trị được gọi là nơi cao, những nơi cao. And what I've learned in my research and experience is that there are 7 spheres or realms Và dựa theo điều tôi học hỏi nghiên cứu và kinh nghiệm thì có tất cả là 7 cái khu vực hay là lãnh thổ. 7 mountains is what I call it that make up the influence that shapes nations. Cái mà tôi gọi là 7 cái núi, 7 ngọn núi tạo nên ảnh hưởng và hình thành các quốc gia. We have the religion mountain, for instance. Ví dụ như là chúng ta có cái ngọn núi tôn giáo. If you're in the Middle East, that would be an Islamic influence. Nếu bạn ở vùng Trung Đông thì bạn có thể bị ảnh hưởng bởi Hồi giáo. If you were in China, it might be Buddhist. Nếu bạn đang ở Trung Hoa thì có thể là Phật giáo. But regardless of what religion it is, religion is something that shapes the minds of men. Bất cứ tôn giáo nào cũng sẽ đem lại cái sự tạo thành cái tâm trí của một người. Now, the devil can't be everywhere at one time. Và ma quỷ thì không thể ở mọi nơi trong một lúc. So he has to leverage his influence through high places. Vì vậy nó phải mở rộng cái ảnh hưởng của nó ở các nơi cao. The religion mountain is one area where he can influence multitudes through a few kings. Và cái ngọn núi tôn giáo là cái lãnh vực mà ma quỷ có thể ảnh hưởng nhiều người qua một vài vị vua. But the family is also another powerful shaper of culture. Nhưng mà gia đình cũng là một nơi mạnh mẽ để khuôn đúc nên cái phong tục tập quán. If you're a Christian, you can resist the influence of a religion by raising your children to follow Christ. Nếu bạn là người theo Chúa, bạn cũng có thể đẩy lùi cái sức ảnh hưởng của tôn giáo bằng cách dạy dỗ con cái của mình đi theo Chúa. So mothers and fathers have powerful influence over the culture of their family. Vì vậy, cha mẹ có một ảnh hưởng lớn trong cái sự tập tục của gia đình mình. Religion has an influence over the culture. Tôn giáo có cái ảnh hưởng trên phong tục tập quán. And education has a powerful influence. Và giáo dục thì cũng có ảnh hưởng lớn lao.
Because when a child is raised to believe certain things, when he gets older, he doesn't question Vì khi them. một đứa trẻ được dạy dỗ trong một cái niềm tin nào đó, thì khi nó lớn lên, nó không còn thắc mắc về cái niềm tin đó nữa. So Satan wants to influence the educational system. Vì vậy ma quỷ